Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Coast Memorial, nơi Hương Thơ làm toàn thời gian và nơi đây thường xuyên mời những bác sĩ đang cộng tác với bệnh viện. Và hôm nay quý vị đang nghe phần nói chuyện Hương Thơ với bác sĩ Ying là chuyên về giải phẫu chỉnh hình cũng như giải phẫu bàn tay. Và bác sĩ Ying cũng là người đã giúp cho Hương Thơ đỡ cái chứng đau tay vừa rồi. Hương Thơ bị rất là đau, không có thể đánh kím được quý vị. Và hôm nay chúng tôi nói về những cái bệnh liên quan đến bàn tay. Now we're going back to the hands-related problems. So, what causes tendinitis? Tendinitis is an inflammation of the tendons. Causes are several. One is overuse. The other is it can be caused by related arthritis as well. And the third is repetitive use of tools. Vâng, một lần nữa thì bác sĩ nói là những cái gì mà mình lặp đi lặp lại nhiều lần đó, thì nó sẽ làm cho mình bị đau và mình overuse, mình dùng nhiều quá. Bây giờ Hương Thơ sẽ hỏi bác sĩ Chi về các chứng bệnh viêm gân bàn tay mà bác sĩ thường thấy nhất ở văn phòng. Dr. Chi, what is the most common tendinitis in the hand that you see at your practice? Okay. By far, the most common tendinitis are trigger fingers. Bác sĩ thấy cái bệnh trigger finger, tiếng Việt là bệnh ngón tay bật hay ngón tay cò súng. Thưa quý vị, could you explain what is trigger fingers in more detail? Sure. Trigger fingers are a tendinitis of the flexor tendon in your fingers. And it is what you initially feel are a little bit of pain in the hand, especially when you're flexing extending the fingers. When it gets worse, then you'll have difficulty flexing and extending, and also you're experiencing a clicking, popping sensation, almost like the trigger of the gun when you're clicking it. Kính thưa quý vị, trigger fingers hay là cái hội chứng ngón tay bật hay là ngón tay cò súng là ngón tay cử động khó khăn, muốn cong muốn duỗi cũng rất là khó khăn. Khi mà quý vị cố sức duỗi thẳng ngón tay xem có được hay không thì thình lình ngón tay kêu cái click, kêu bật ra, đến cái tách một cái giống như mình bắn cò súng đó thưa quý vị. Và từ đó cái khớp của cái ngón tay quý vị sẽ thấy đau. They feel pain when they touch it too, right? When yes, especially in this area. At the base of the fingers. Exactly. Which fingers mostly had that happen? Mostly I see are the thumbs, are very common, and then followed by the middle finger and ring finger. Thường quý vị sẽ thấy đau ở ngón tay cái và ngón tay giữa, ở ngay cái góc của cái ngón tay, ấn vào thì thấy đau. Hương Thơ thấy là y khoa Hoa Kỳ rất là thực tế, một số bệnh xảy ra cái bệnh gì thì họ đặt tên luôn theo cái bệnh đó, rất là dễ hiểu. Bây giờ Hương Thơ sẽ hỏi cái triệu chứng của cái hội chứng ngón tay bật là gì? Trigger fingers. What are the symptoms of the trigger fingers, Dr. Chi? The symptoms are varies. In the mild forms, all you feel is a little bit of a pain when you're moving the fingers. As it gets worse, then you'll feel difficulty closing your hand or difficulty extending with clicking and triggering. The worst case scenario is patients' fingers will either going to get in flexion where they cannot extend it, or it can get stuck in extension where they cannot flex it. Thưa quý vị, theo lời bác sĩ Chi nói rằng trong cái giai đoạn đầu thì chúng ta bị cái bệnh trigger fingers, ngón tay cò súng thì có thể cảm thấy lúc nhẹ đó thì thấy hơi, lúc mà mình bật ra vô thì thấy hơi đau ở cái đáy các ngón tay khi mà duỗi hay là mình co lại. Và khi mà nó nặng hơn thì nó sẽ sưng, bắt đầu sưng và bị viêm nặng hơn nữa thì chúng ta có thể không thể co lại hay là duỗi thẳng ra và nó bị sưng và cũng bị đau lắm. Và khi nhất là khi mà mình bật ra thì mình thấy một cái tiếng kêu nó như là it's like the sound. I was just saying the sound of the finger when you try to open or close. It's like when you open the drape of the window, right? Yeah. I have some friends have that finger problem. That's why I know some of the symptoms. So bây giờ Hương Thơ sẽ nói tại sao người ta bị căn bệnh này. Why people have this problem? Several reasons. Majority of the people gets it because of overuse. For example, when they're weeding a lot in the garden, pulling weed, and doing a lot of hammering. And however, with patients with diabetes, they tend to get trigger finger much more frequently.
Thì thưa quý vị, Hương Thơ hỏi tại sao căn bệnh quái ác này lại khiến cho nhiều người phải mắc phải, thì bác sĩ nói là khi mình làm việc nhiều, hoạt động nhiều cái như là mình làm vườn, mình cắt cỏ, hay là mình làm những công việc mà dùng tới dùng lui nhiều, và nhất là những phụ nữ đứng tuổi hay là những người bị bệnh tiểu đường cũng có thể bị bệnh này. How about the people that work at the office just like myself can have the trigger fingers too, Came right? from excessive typing, and typing. computer use. You're right. Và những người làm việc văn phòng như Hương Thơ mà phải đánh máy nhiều đó thưa quý vị. Bây giờ chúng ta sẽ hỏi bác sĩ Chi về phương pháp chữa trị. Could you share with the audience the treatment option for the trigger fingers? Sure. There are two treatment options. For the milder case, there is a steroid injection. It's a very low dose, 1 cc of steroid. We put it right in here or here, where the problem is, and there's no downtime, and patient can use their hand right away. Success rate is about 60 to 70%. Is that you say steroid? Is that cortisone? It is cortisone. Yes. Cortisone. That's the same name. Đối với có hai phương cách thưa quý vị. Phương cách đầu tiên đối với các triệu chứng nhẹ với ngón tay trigger fingers thì bác sĩ nói có thể điều trị bằng cách chích steroid mà còn có tên gọi là cortisone tại phần gốc của ngón tay hoặc cái ngón tay cái của quý vị, thì nó sẽ cái tỷ lệ thành công là 60 đến 70%. So they can feel it right away, right? Yes. Okay. And it's an in-office procedure. Và quý vị có thể tới làm ở văn phòng của bác sĩ. What is the second option if it's not effective for this first option? Sure. If in a severe trigger finger, or after the injection it came back or didn't work as well, it is then we require a small surgery. It's a 1 centimeter incision right in this area or right at the base of the thumb, and it's about 20 minutes done at a surgery center. We basically decompress the constriction over the tendon, and these surgeries usually can be done under local with sedation, so very safe, and patient downtime is minimal. Vâng, và giải pháp thứ hai là phải giải phẫu thưa quý vị. Và bác sĩ Chi nói giải phẫu này có khoảng 20 phút với một cái đường rạch nhỏ khoảng 1 cm để mở rộng cái không gian xung quanh cái gân bị sưng đó. Và kết quả theo bác sĩ nói là lúc này thì chỉ cần chích thuốc tê thôi, không ngay tại phòng outpatient surgery center là trung tâm ngoại trần của nhà thương, và bệnh viện có thể về nhà sau nửa giờ, just half hour, right? They can come Yep, home half an hour, 20 minutes. Và giải phẫu chỉ khoảng 20 đến nửa tiếng thôi. So let's talk about the Chuyen's tendonitis. Could you explain about this problem? Yes. So Chuyen's tendonitis is a tendonitis of the wrist extensors and the thumb extensors. Usually they are at the thumb side of the wrist with overuse, or sometimes it can be from trauma. So if someone accidentally hit their wrist, bone is okay. However, there is some bleeding or injury of the soft tissue, you can also get Chuyen's tendonitis. Vâng, một cái hội chứng khác có tên là Chuyen. Đây là một hội chứng viêm gân ngay cổ tay vì bị chấn thương hay bị vật gì nặng chạm vào và bị chảy máu, thì nó sẽ làm cho cái tình trạng viêm cái bao gân ngay ngón tay cái, gọi là hội chứng Chuyen. Và so they always happen at this area, right? Yes. Right, this area. Yes. That's the problem I have before. Absolutely. So the last question, could you what happened to the patient after the treatment with or without surgery? Okay, for Chuyen's tendonitis, without surgery, it's same as a injection, and with surgery, it's also a small 20-minute procedure. There's no therapy needed if it's just an injection. No restrictions, you can do anything you want. If we did surgery, whether it's for Chuyen's or trigger finger, usually I recommend 3 to 4 sessions of therapy, mainly working on range of motion and scar massage. Very, very short Easy. downtime, easy procedure. Vâng, sau khi mà quý vị được điều trị mổ thì không có mổ với chích thuốc thì quý vị không cần phải làm cái phục hồi chức năng. Nhưng mà nếu quý vị mổ thì quý vị chỉ có làm phải 3-4 section thôi, là họ sẽ massage và họ chỉ cho quý vị những cái tập thể dục để cho cái bàn tay quý vị có thể phục hồi lại và sinh hoạt lại bình thường.
Thank you so much for joining our show, and we Thank hope you. to see you again in our future shows. Thank you very much for having me. Thank you.